Tối nay nhà tôi có còn đến nữa không? Ông ấy đã ra đi được 2 năm rồi, bà vẫn chưa buông bỏ được sao? Nếu bà muốn ông ấy đến, tôi có thể giúp bà thêm một lần nữa. Thôi, bỏ đi vậy, người đã khuất thì nên yên nghỉ, đừng quay về nữa. Tôi chịu không thấu. Lúc còn sống thì chẳng mấy khi ở nhà, giờ mất rồi mà cứ nhắm hướng nhà mà chạy là thế nào? Bà không còn lời nào muốn nói với ông ấy sao? Chẳng còn gì để nói cả. Không có ông ấy, ba mẹ con tôi sống vẫn rất tốt. Bao nhiêu năm qua sống không thấy người, mắt không thấy xác, cứ thất thỏm mãi cũng là một chuyện. Hôm nay coi như thấy người ta yên ổn là được rồi. Cổ nhân nói rất đúng. Âm dương cách biệt, mỗi người một ngả. Người đã ra đi thì không còn chung đường với người sống nữa. Ngài nghĩ gì đêm mơ nấy? Nếu bà thật sự không đuổi ông ấy, buổi tối ông ấy sẽ không đến nữa đâu. Vậy chứng đau cổ và cảm giác lạnh lẽo của tôi cũng sẽ không tái phát chứ? Hay là ngài xem xét lại giúp tôi một chút? Không cần đâu, cứ yên tâm mà ngủ. Buổi tối tôi sẽ giúp bà thanh tẩy âm khí khu vực này, bảo đảm sau này bà sẽ bình an vô sự. Vậy thì tốt quá. Chu tiên sinh, ngài uống thêm vài ly đi, để tôi đi thêm cho ngài vài món nhắm. Bao Ngọc Cầm vừa dứt lời định đi lấy thêm thức ăn. Ngay lúc đó, thấy tên Hoàng Mao vội vàng chạy vào. Mẹ, Tiểu Mai đâu rồi? Mẹ đuổi cô ấy đi rồi à? Chẳng phải chỉ thiếu chút tiền phòng thôi sao? Cô ấy là con gái, trời lạnh thế này mà mẹ đuổi đi thì cô ấy biết sống sao? Mẹ thật là quá thất đức rồi. Vốn dĩ vẫn chưa nguôi ngoai từ nỗi đau mất đi người chồng. Bao Ngọc Cầm nghe vậy liền đại nộ, vò lấy cái móng giò cứ thế tác động vật lý liên tiếp vào mặt Hoàng Mao. Thất đức cái con khỉ ấy. Tao nuôi mày lớn bằng chừng này mà lại nuôi ra một đứa ăn cháo đá bát như mày à? Đồ vô lương tâm. Bố mày ra đi thảm thiết như vậy mà mày còn tơ tưởng đến con nhỏ đó. Tao phải xử lý mày mới được. Mẹ, Tiểu Mai mà có chuyện gì thì con cũng không thiết sống nữa. Mày đi mà đăng xuất ngay bây giờ đi. Hà Khương Binh, mày giỏi thật rồi đấy. Vì một đứa đàn bà đã có chồng mà ở đây đòi sống đòi chết với tao à? Cái đồ vô lương tâm, thất đức nhà mày. Nhưng cú đánh giáng xuống người Hoàng Mao, hắn lao ái thảm thiết rồi chạy khỏi phòng. Sao tôi lại nuôi ra một thứ vô lương tâm thế này không biết? Chu tiên sinh, ngài cứ nghỉ ngơi một lát, để tôi đi làm thêm món. Không cần đâu, tôi ăn thế này là tốt rồi. Phải về dưỡng thần một chút. Buổi tối dù nghe thấy động tĩnh gì, tuyệt đối đừng có ra ngoài. Dặn dò kỹ tất cả hàng xóm và những người thuê phòng. Ai mà ra ngoài va chạm phải thì đừng tìm tôi chữa trị. Người thuê phòng cũng đã biết. Ban ngày ở đối diện đào lên bao nhiêu người đã khuất, đang cảm thấy vô cùng sợ hãi. Nên khi nghe Bao Ngọc Cầm mời tiên sinh đến thanh tẩy, ai nấy đều rất hiểu và ủng hộ. Họ sớm đã dọn dẹp, đóng cửa tắt đèn. Đúng 11 giờ đêm, tôi bước ra khỏi phòng, đứng giữa sân đốt một nén hương đỏ và 2 nén hương vàng, cắm xuống đất. Sau đó lùi về hiên nhà. Chẳng mấy chốc đã có những con chuột béo mắt đỏ từ 4 phương 8 hướng kéo đến, tập trung trước nén hương, xoay quanh hỗn loạn. Xoay được 2 vòng, có một con chuột không chịu nổi liền đứng bằng 2 chân sau, định vồ lấy đầu nén hương vàng. Nó vừa mới đứng dậy, con chuột bên cạnh lập tức lao tới, cắn mạnh vào cổ nó. Một phát cắn làm xi dâu bắn tung tóe. Sự biến nhỏ này giống như đã mở ra một công tắc ma quỷ nào đó. Tất cả lũ chuột ngay lập tức trở nên điên cuồng, lao vào cắn xé lẫn nhau kịch liệt. Tiếng kêu chói tai vang vọng trong đêm đen tĩnh mịch, đầy vẻ thê lương và tuyệt vọng khiến người ta rùng mình. Hương đỏ ẩn thân, hương vàng nuôi cổ. Đây chính là thuật nuôi cổ, một trong những pháp môn đỉnh cao của Thái Sinh Chiết Cát. Cổ không chỉ đơn thuần là theo nhận thức phổ biến, như thuật nuôi côn trùng của vùng tương Tây. Tất cả những thứ được tạo ra bằng thuật nuôi cổ đều gọi là cổ. Có thể là sâu, rắn, kiến, có thể là chuột, chó, lợn, và cũng có thể là con người. Tôi cần ngụy tạo một miếng thịt sống. Lũ chuột đã ăn phải đan dược từ người đã khuất này chính là nguyên liệu tốt nhất. Chẳng mấy chốc, số chuột kéo đến đã mất đi hơn phân nửa. Xác chuột đen kịt nằm rải rác khắp sân, chỉ còn lại 10 mấy con béo nhất. Khỏe nhất vẫn đang cầu xé nhau giữa đống xác đồng lại. Tôi lại lấy ra một nén hương đỏ thắp lên, cầm trên tay rồi bước ra ngoài. 10 mấy con chuột khỏe mạnh kia ngừng chiến đấu, vội vã đi theo sau tôi. Tôi vừa ra khỏi cổng sân, đang định băng qua đường để vào sân nhỏ đối diện, bỗng thấy trên đường có một bóng người đi đứng siêu vẹo, lảo đảo bước tới. Từ xa đã hét lớn, cái gì mà Phật với chả không Phật chứ? Ai đấy? Đêm hôm khuya khoắt không ngủ, làm cái quái gì thế hả? Em gái à? Cô làm thế này? 10 mấy con chuột bị giật mình, lập tức dừng lại, đứng bằng 2 chân sau, những đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào kẻ vừa đến. Tôi chậm rãi quay người lại, đưa nén hương đang cầm lên ngang tầm mắt, nhìn kẻ đó qua ánh đỏ le lói của đầu hương. Tên Hoàng Mao không biết đã uống bao nhiêu rượu, mặt đỏ gay, đi đứng lảo đảo,
Vẻ mặt hung tợn xông về phía tôi. Chỉ là vừa mới xông tới gần, hắn đột nhiên sững người. Trên mặt dần hiện ra vẻ kinh hoàng, môi run bần bật. Mẹ ơi, chuột, chuột. Hắn gào thét, quay đầu vừa lăn vừa bò chạy về sân nhà mình. Kết quả vừa vào sân đã bị vấp ngã sấp mặt, ngã nhào vào đống xác chuột trên mặt đất lăn lộn. Có thế nào cũng không bò dậy nổi. Tiếng gào thét thảm thiết vang lên liên hồi. Mẹ ơi, cứu con với, cứu mạng với. Cửa phòng vẫn đóng chặt. Băng Ngọc Cầm rõ ràng còn nhớ lời dặn của tôi. Dù nghe thấy tiếng kêu của con trai ruột cũng không ra mở cửa. Chắc là bà ấy nghĩ đó là yêu ma quỷ quái nào đó giả dạng chăng. Tôi quay người lại, tay cầm hương, tiếp tục dẫn lũ chuột vào sân nhỏ đối diện. Đi ngang qua trước nhà, trên cửa kính phản chiếu bóng của tôi, một con quái vật mình người đầu chuột cầm một điểm đỏ le lói, trên cái miệng nhọn hoắt, những sợi râu dài đang uốn éo như những chiếc xúc tu. Đó chính là cảnh tượng mà Hoàng Mao đã nhìn thấy. Hương nôi cổ có độc, nó khiến con người này sinh ảo giác liên đới. Ngay cả người thực hiện cũng không ngoại lệ, nếu tâm trí không kiên định. Chỉ riêng ảo giác này cũng đủ dọa người ta đến phát điên. Tôi coi như không thấy bóng mình trên cửa sổ, vững bước đi vòng ra sau nhà, nơi có hố sâu vừa đào. Những người đã khuất đều đã được chuyển đi, nhưng băng cảnh báo vẫn còn đó. Tất nhiên, dù không có băng cảnh báo, cũng chẳng có người bình thường nào dám bén mảng tới đây vào ban đêm, nơi từng chất đống hàng chục xác người. Tôi đưa lũ chuột xuống tầng hầm sâu nhất, ném nén hương vàng vào giữa. Chính là cái hố sâu chỉ bằng kích thước đầu người. Mười mấy con chuột còn lại theo làn khói hương lần lượt nhảy vào trong. Trong cái hố đầy bùn đen hôi thối, một cuộc cầu xe mới lại bắt đầu. Rất nhanh sau đó chỉ còn lại một con duy nhất. Kẻ chiến thắng cuối cùng này đứng trên đống xác chuột, phát ra tiếng kêu chói tai về phía tôi. Đôi mắt đỏ ngầu đầy vẻ hung tợn và cuồng bạo. Tôi rắc một nắm bột thuốc xuống. Con chuột bị phủ kín bởi thuốc bột càng trở nên điên dại hơn, điên cùng nuốt chửng xác của đồng loại dưới chân. Chẳng mất bao lâu công phu, nó đã ăn sạch. Mười mấy con chuột cũng béo tốt như nó, cái bụng căng tròn đến mức nứt toác. Con chuột cuối cùng thậm chí không thể nuốt trôi. Cái đầu của nó lòi ra khỏi miệng con chuột thắng cuộc, trông như một con chuột hai đầu vô cùng kỳ dị. Con chuột đã không thể cử động được nữa, nằm ngửa bốn chân trong vũng bùn, phát ra những tiếng kêu đứt quãng yếu ớt. Lúc này đã sang nửa đêm 12 giờ, ánh trăng nghiêng nghiêng chiếu xuống, vừa vặn soi vào con chuột trong hố sâu chật hẹp kia. Lớp lông trên người nó rụng sạch, lộ ra phần thịt đỏ hòn. Bên trong lớp thịt có thứ gì đó đang uốn éo sinh trưởng. Hạt giống đã được gieo xuống mảnh đất màu mỡ, sáng mai sẽ phát triển chín mùi. Tôi không nhìn nữa, quay người trở về sân của Bao Ngọc Cầm. Hoàng Mao vẫn đang lăn lộn gào khóc trên mặt đất, khắp người đầy xì dâu và xác chuột chết. Tiếng gào thét vang vọng trên bầu trời ngôi làng, nhưng chẳng ai bận tâm. Thậm chí những cửa sổ vốn đang sáng đèn cũng lần lượt vụt tắt. Tiếng gào thét kéo dài khoảng nửa giờ đồng hồ mới chịu ngừng lại. Lúc này tôi đã nằm thoải mái trên giường, nghe thấy tiếng kêu tắt hẳn, liền nhắm mắt lại. Nhầm đến 9 tiếng rồi chìm vào giấc ngủ. Không biết đã ngủ được bao lâu, nghe thấy có tiếng gõ cửa sổ nhẹ nhẹ. Tôi mở mắt ra, thấy làn khói màu xám trắng đang bao phủ trong không trung. Trở mình xuống giường đi đến bên cửa sổ. Ngoài cửa sổ có 27 bóng người mờ ảo đang đứng ngay ngắn. Tuy vẫn còn khiếm khuyết không nguyên vẹn, nhưng trên người họ không còn lũ chuột bò lầu mồm nữa. Thấy tôi xuất hiện bên cửa sổ, nhưng bóng người này lặng lẽ cúi người hành lễ với tôi. Tôi không khỏi mỉm cười. Linh hồn nơi đây cũng thật có lễ tiết. Hơn 4 giờ sáng một chút, trời vừa hừng sáng thì cửa phòng bị gõ dồn dập. Người gõ cửa là Bao Ngọc Cầm, vẻ mặt đầy lo lắng và kinh hãi. Chu tiên sinh, ngài dậy chưa? Mau ra xem thằng con tôi với, nó không xong rồi.